Tối 28 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 7.116 ca nhiễm mới tại 58 tỉnh, thành phố, trong đó có 5.862 ca trong cộng đồng. Đáng chú ý, hôm nay cả nước có 79.171 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. 3 ca tử vong do Covid-19. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca Covid-19 như sau: Hà Nội 913, Phú Thọ 475, Vĩnh Phúc 418, Yên Bái 305, Nghệ An 292, Lào Cai 288, Hải Dương 261. Quảng Ninh 252, Tuyên Quang 246, Thái Bình 224, Đắk Lắk 214, Thái Nguyên 209, Bắc Cạn 173, Hưng Yên 165, Nam Định 164, Quảng Bình 157, Bắc Ninh 147, Lâm Đồng 132, Đắk Nông 123. Hà Giang 118, Cao Bằng 112, Hà Tĩnh 102, Hà Nam 101, Lạng Sơn 92, Lai Châu 91, Ninh Bình 88, Quảng Trị 83, Thành phố Hồ Chí Minh 82, Sơn La 81, Hòa Bình 80, Đà Nẵng 80, Vĩnh Long 74. Bình Phước 71, Bắc Giang 70, Điện Biên 66, Bình Định 58, Bến Tre 55, Thanh Hóa 54, Bình Dương 51, Bà Rịa Vũng Tàu 47, Phú Yên 41, Tây Ninh 35, Cà Mau 32, Quảng Ngãi 31. Hải Phòng 30, Khánh Hòa 28, Đồng Tháp 23, Bình Thuận 18, Quảng Nam 18, Thừa Thiên Huế 17, Kiên Giang 9, An Giang 5, Long An 4, Kon Tum 3, Trà Vinh 2, Đồng Nai 2, Cần Thơ 2, Hậu Giang 2. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Gia Lai trừ 245, Đắk Lắk trừ 113, Bắc Giang trừ 107. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Vĩnh Phúc cộng 119, Hà Tĩnh cộng 102, Đắk Nông cộng 82. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua: 8.758 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.638.632 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 107.538 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.630.883 ca. Trong đó có 9.239.486 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.584.454, Thành phố Hồ Chí Minh 608.242, Nghệ An 481.009, Bắc Giang 385.103, Bình Dương 383.360. Ngày 28 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 79.171 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.242.303 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 629 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 517 ca, thở oxy dòng cao SFNC 47 ca, thở máy không xâm lấn 12 ca, thở máy xâm lấn 52 ca, ECMO 1 ca. Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện xét nghiệm được 39.495.440 mẫu, tương đương 85.795.583 lượt người, tăng 1.045 mẫu so với ngày trước đó. Ngày 28 tháng 4, cả nước ghi nhận 3 ca tử vong tại Kiên Giang, 1 Lâm Đồng, 1 Tây Ninh, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 7 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.037 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 27 tháng 4 có 327.296 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 213.645.290 liều. Trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 195.134.871 liều, mũi 1 là 71.440.954 liều, mũi 2 là 68.627.272 liều, mũi 3 là 1.505.909 liều, mũi bổ sung là 15.225.865 liều. Mũi nhắc lại là 38.334.871 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.360.022 liều, mũi 1 là 8.898.577 liều, mũi 2 là 8.461.445 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 1.150.397 liều, mũi 1. Cập nhật đến chiều ngày 28 tháng 4, đã có hơn 3,5 triệu người Việt Nam đã có hộ chiếu vaccine. Hộ chiếu vaccine điện tử là chứng nhận tiêm chủng COVID-19 điện tử do Bộ Y tế cấp cho người dân. Sử dụng các tiêu chuẩn do Tổ chức Y tế Thế giới và Liên minh châu Âu ban hành hiện đang được sử dụng tại 62 quốc gia và trong thời gian tới sẽ có thêm các quốc gia khác sử dụng. Thời hạn của hộ chiếu vaccine điện tử là 12 tháng kể từ ngày cấp. Đây là giải pháp kỹ thuật để đảm bảo an toàn, bảo mật thông tin. Khi hết hạn, hệ thống sẽ tự động tạo mã QR mới. Người dân đã tiêm chủng, khai báo chính xác thông tin và đã được các cơ sở tiêm chủng nhập dữ liệu lên hệ thống tiêm chủng. Xác thực đúng thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được cấp hộ chiếu vaccine mà không phải thực hiện thủ tục gì thêm. Quá trình này được thực hiện do các cơ sở tiêm chủng. Cục Y tế Dự phòng là đầu mối để ký số.